Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 217 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Thiên Nhận Tuyết đang độc hành trên đường phố. Với nhan sắc này, cùng việc sau khi trở thành thần, khí chất và thần thái của nàng không phải nói cũng biết, khi ra ngoài sẽ trở thành trung tâm của sự chú ý. Một tên háo sắc thấy Thiên Nhận Tuyết đi một mình, bèn tiến về phía nàng trêu ghẹo, giọng nói biến thái của hắn vang lên. Này người đẹp, đi uống với ta một ly. Nói rồi, đem một bông hồng đưa ra trước mặt nàng. Thiên Nhận Tuyết cũng chẳng thêm để tâm đến mấy loại người này, trải qua chính khảo hạch tiếp cận thực lực thần cấp, nàng ngộ ra rất nhiều điều. Ví dụ, tên biến thái này, trên đời tồn tại rất nhiều loại người như hắn, những dục vọng cá nhân khiến con người ta dần chìm đắm vào cái ác. Kể cả là thiên sứ thần vẫn không thể hủy diệt hoàn toàn được tội ác trên khắp thế gian, cái ác vẫn luôn tồn tại trong mỗi con người và song hành cùng cái thiện trong cuộc sống. Vốn dĩ, nàng chẳng để mắt đến tên biến thái kia, nhưng mà khoảnh khắc bàn tay dơ bẩn của hắn chạm vào người nàng đã thành công triệu hồi con quỷ bên trong Thiên Nhận Tuyết. Sau khi thiên sứ hắc ám xuất hiện, tên nhân loại kia bị uy áp của nàng khiến hắn run rẩy toát mồ hôi. Miệng không ngừng cầu xin tha mạng, nhưng mà mũi kim loại sắc nhọn trên cổ hắn đã từ từ cắm sâu, nương theo đó từng giọt máu tươi trên cổ hắn cũng chảy ra. Lúc này, nội tâm Thiên Nhận Tuyết đang đấu tranh gay gắt, có hay không bỏ qua cho tên biến thái này. Nàng nhớ lại lời Gia mình dạy dỗ trước đó, cho nên có chút mềm lòng. Thế nhưng lợi dụng sơ hở này, thiên sứ hắc ám trong cơ thể nàng đã trốn thoát ra ngoài. Không biết mục đích của nàng ta là gì, chỉ thấy nàng ta nấp trong bóng tối tiếp cận sau lưng nhân loại. Cùng trong lúc này, tại Lạc Nhật Xâm Lâm, Đường Tam đã thành công hồi sinh mẫu thân của mình. Khoảnh khắc mà A Ngân sống lại, mỗi một nhánh lam ngân thảo ở phạm vi trăm dặm đều được nàng ban cho ánh sáng sinh mạng, vì sự dâng hiến vô điều kiện của những thực vật này đã giúp nàng hồi sinh thành công. Đường Hạo cơ hồ khó khăn, xúc động gọi tên nàng, cảm giác tự ti mặc cảm làm hắn cúi đầu, có chút không dám nhìn lại dung nhan tuyệt thế đó. Nhưng đúng lúc này, một đôi bàn tay mềm mại thon dài lại nhẹ nhàng dừng trên khuôn mặt râu ria xôm xoam của hắn, nhẹ nhàng nâng lên. Hạo, chẳng mãi là Hạo ca của thiếp. Mấy năm nay, thiếp vì hiến tế mà tạm thời mất đi tính mạng. So với thiếp, chàng lại càng đau khổ hơn. Chúng ta rốt cuộc có thể ở cùng một chỗ. Lần này, thiếp sẽ không rời xa chàng. Bất luận chàng biến thành bộ dạng gì, chàng vẫn mãi là nam nhân của ta. Thấy Đường Tam và Tiểu Vũ đứng bên cạnh, A Ngân kéo cả hai lại. Một nhà bốn người cứ thế ôm nhau trong niềm hạnh phúc vô bờ. Sau khi cả nhà đoàn tụ, mẹ con Đường Tam khuyên mãi, Đường Hạo mới cùng bọn họ trở về tông môn. Bước chân đến Hạo Thiên Tông, trong lòng hắn dâng lên một cảm xúc khó tả. Lúc này, diễn biến phim đã có chút thay đổi so với nguyên tác. Khi gia đình Đường Hạo đến nơi, cánh cổng Hạo Thiên Tông vẫn khép như không chào đón bọn họ. Đứng ở phía ngoài cửa, 5 vị trưởng lão cùng các đệ tử tông môn cũng có mặt ở đó. Thất trưởng lão là người đầu lên tiếng. Đường Hạo, năm xưa ngươi làm tông môn ra nông nỗi này còn có mặt mũi trở về hay sao? Đường Hạo trước đó đã dõng dạc tuyên bố, lần này ông trở về đem theo thê tử và con trai đến nhận tổ quy tông, nhưng mà thất trưởng lão nói mấy lời khó nghe khiến ông vô cùng tức giận. Chưa kịp lên tiếng, bên cạnh Đường Tam đã ngay lập tức đáp lại. Hạo Thiên Tông còn có mặt mũi hay sao? Một lời này nói ra khiến tất cả mọi người trợn mắt há hốc mồm. Thấy hắn nói ra mấy lời thách thức uy nghiêm tông môn như vậy, thất trưởng lão giận dữ ra mặt, chỉ là một tên nhóc lại dám hỗn xược như vậy, Đường Hạo không dạy được hắn. Hôm nay ông ta sẽ đích thân dạy dỗ. Đường Tam thấy ông ta muốn động thủ, liền tiến lên phía trước, đồng thời phóng xuất ra 9 các hồn hoàn gồm 5 đen 4 đỏ. Hắn biết rằng chỉ có thể dùng thực lực mới có thể khiến tất cả mọi người nể phục. Ở phía đối diện, thất trưởng lão cũng xuất ra hồn hoàn của mình, 2 vàng, 2 tím, 5 đen, 9 các hồn hoàn cũng được ông xuất ra ngay lập tức đối chọi với Đường Tam. Khi công kích của cả hai va chạm, tất cả mọi người phát hiện thất trưởng lão vậy mà không thể chiếm ưu thế trước mặt Đường Tam. Điều này khiến ông ta vô cùng tức giận. Đường Tam, hắn vẫn bình tĩnh, hồn hoàn mà hắn phóng ra là đang dùng kỹ năng ngụy trang khiến thất trưởng lão có vẻ khinh thường, nhưng là cuộc chiến mới chỉ vừa bắt đầu mà thôi. Đến đây thì cũng hết tập 217 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.